Trong hành trình trải nghiệm đầu tiên này, chúng tôi sẽ theo dấu của đoàn quân Tây Tiến khi xưa. Đoàn quân đã hơn 70 năm về trước, vượt qua rừng thiêng nước độc, vượt qua bao gian khó hiểm nguy, lên miền Tây Bắc, vượt qua biên giới Việt Lào sang Sầm Nưa, chiến đấu để bảo vệ biên cương đất nước. Tôi đang đứng ở tượng đài Tây Tiến, là điểm đánh dấu đầu tiên của đoàn quân Tây Tiến khi xưa. Từ đây, hơn 70 năm về trước, những người lính Tây Tiến lên Mai Châu. Tuy nhiên, họ không đi theo con đường quốc lộ 6 mới ở phía sau lưng của tôi đi qua dốc Cun, mà từ đây, họ đi vào Thung Nai, sau đấy đi dọc sông Đà, lên Suối Rút, lên Mai Châu, lên Mường Hịch, lên Sài Khao, lên Mường Lát, sang Sầm Nưa, chiến đấu để bảo vệ biên cương đất nước. Ngày hôm nay, Việt Nam Road Trip sẽ tái hiện lại chặng đường đấy, dẫu biết rằng sẽ rất là khó. Bởi vì sao? Bởi vì có những con đường khi xưa đã bị chìm ở hàng chục mét nước ở dưới lòng sông Đà. Có những đoạn đường đã bị rừng che phủ, không còn một dấu tích nào cả. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ cố gắng nhất có thể để có thể tìm lại trọn vẹn con đường khi xưa. Con đường đầy gian khổ, đầy những hiểm nguy của cha ông đã chiến đấu, đã anh dũng hy sinh để bảo vệ phên rộng của đất nước. Nào, các bạn hãy cùng tôi thực hiện lại hành trình Tây Tiến khi xưa. Sông Mã xa rồi Tây Tiến ơi, nhớ về rừng núi nhớ chơi vơi. Sài Khao sương lấp đoàn quân mỏi, Mường Lát hoa về trong đêm hơi. Những câu thơ lãng mạn nhưng cũng đầy hào hùng của cố thi sĩ Quang Dũng đã thúc giục chúng tôi lên đường. Lên đường tìm lại dấu chân của đoàn quân Tây Tiến, đoàn quân không mọc tóc hơn 70 năm trở về trước. Con đường Tây Tiến sẽ dẫn lối chúng tôi khám phá và trải nghiệm văn hóa, ẩm thực, phong tục tập quán của đồng bào. Và không ít những cái điểm dừng chân của đoàn quân ngày xưa giờ đây đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng. Mai Châu mùa em thơm nếp xôi, người đi châu mộc chiều sương ấy. Pha luông nhà ai mưa xa khơi, cho tới nhạc về Viếng Chăn xây hồn thơ. Con đường từ dốc Cun vào bến Bình Thanh mà đoàn quân Tây Tiến đã đi ngày xưa giờ đang được mở rộng và làm lại để phục vụ cho du lịch. Trên hành trình theo dấu chân của đoàn quân Tây Tiến khi xưa, chúng tôi ghé vào bản Giang Mỗ, là một bản rất đặc trưng của người Mường, với những cái nét văn hóa còn lưu giữ lại được cho tới tận ngày hôm nay. Cái bản của mình thì có bao nhiêu nhà hả bà? Nhiều lắm rồi, 450 hộ, 450 hộ ở cùng một bản của mình đây ạ. Thế mà bà bây giờ vẫn hàng ngày vẫn ngồi khâu được những cái tấm như thế này ạ. Tấm với những cái hoa văn rất là đẹp. Có các cái hình với cái ý nghĩa khác nhau ở trong cái văn hóa của người Mường. Bản Giang Mỗ có hơn 40 hộ dân sinh sống trong những căn nhà sàn truyền thống. Và chuyện kể rằng vị vua Lang cai trị người Mường thuở xưa, trong một lần đi dẫy đã bắt được một con rùa. Rùa liền van xin đừng giết và đổi lại sẽ bày cách cho bản làng xây nhà tránh thú dữ, thay vì chọn hang hốc làm nơi ngủ nghỉ qua ngày. Nghe lời rùa, vị vua Lang về làng và truyền lại cách dựng nhà sàn theo mô phỏng mà rùa đã dạy. Nên người Mường đã lấy gỗ lim về dựng cột, cây giang làm lạt buộc, danh hoặc cọ lợp mái. Từ đó, ngôi nhà sàn hình rùa của người Mường ra đời và được lưu giữ cho tới tận ngày nay. Con đường bê tông dẫn vào bản thì chạy qua các cái nhà sàn. Các bạn thấy đấy, các cái nhà sàn nằm ở ngay trên các cái thửa ruộng bậc thang luôn, rất là đẹp. Vẫn còn lại cái mái tranh. Thôi đâu rồi, nãy vừa thấy có đứa trẻ con thì... làm gì đấy? Tắm à? Ở đây là có một
cái dòng suối nhỏ được dẫn bằng cái ống nước vào một cái ao ở đây, và tôi thấy là có cậu nhóc đang tắm, giống như cảm giác tuổi thơ của tôi cũng ngày xưa cũng những lần tắm ao, tắm suối như thế, rất là vui. Ở đây thì bạn nghe tiếng suối róc rách cả ngày. Phía dưới kia là một cái màu xanh bạt ngàn của lúa và ngô vào tháng 5. Đây là một căn nhà sàn, và ngay bên cạnh này, ngay đằng sau luôn chính là ruộng lúa luôn. Thật ra thì bây giờ các cái đồng bào dân tộc họ cũng đời sống cũng đi lên và họ bắt đầu xây nhà sàn bằng gạch nhiều hơn. Nhưng mà ở đây thì cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn. Tôi đang đứng trước một ngôi nhà sàn của người Mường ở bản Giang Mỗ. Ngôi nhà sàn này theo anh chủ, chú chủ nói thì đã có tuổi đời là 3 đời, tức là tính đến đời của chú ở đây là đời thứ 3 rồi. Thì đây là một ngôi nhà sàn rất đặc trưng của người Mường. Người Mường thường xây dựng nhà sàn ở những cái nơi mà có địa thế cao, đón gió tự nhiên. Các bạn thấy đấy, buổi chiều tôi đang đứng ở đây là tầm khoảng 4 giờ chiều mà gió rất là mát, gió thổi từ ngoài đồng thổi vào, lồng lộng cả cái căn nhà rất là mát. Và ngôi nhà sàn của người Mường thì thường sẽ có 3 cái tầng. Trong đó cái tầng gác trên cùng là họ dùng để cất giữ các cái lương thực thực phẩm. Tầng thứ hai chính là cái sàn sinh hoạt của mọi người. Ở đây tất cả các cái hoạt động sinh hoạt của gia đình sẽ ở cái tầng thứ hai này. Và tầng bên dưới ở đây thì ngày xưa là vừa chống được thú dữ, nhưng đồng thời cũng là cái nơi để họ có thể nuôi gia súc, gia cầm, hoặc là nơi cất giữ các cái nông cụ sản xuất. Mái nhà của người Mường thì thường được lợp bằng lá cọ. Thì lá cọ thì sẽ được lấy ở trên rừng về và đánh, sau đấy xếp lớp lại với nhau. Các bạn có biết đây là cái gì không ạ? Các bạn thử nghĩ xem, đoán xem đây là cái gì ạ? Đây nó giống như là một cái chuông của trong một ngôi nhà hiện đại vậy ạ. Thì khi mà ai khách nào đến nhà của người Mường thì họ sẽ dùng cái gùi ở đây. Đây ạ, đây là một cái gùi và họ sẽ gõ vào đây để cho chủ nhà biết là có khách. Bây giờ tôi sẽ thử gõ đây ạ. Đấy ạ, đấy gõ như thế thì chủ nhà ở trong nhà thì họ sẽ biết là có khách đến nhà mình chơi. Rất là thú vị ạ. Ở đây, và bây giờ tôi sẽ đi vào một cái ngôi nhà của người Mường đã 3 đời ở cái bản Giang Mỗ. Ở bên cạnh tôi là chú Thương, là chủ của căn nhà này, và chú Thương là đời thứ 3 ở căn nhà này rồi. Chú ấy ở đây là cái không gian gì của trong cái nhà sàn Mường mình đấy ạ? Vâng, báo cáo với anh là của ông cha để lại truyền cho thế hệ con cái sau này. Chẳng hạn như là cái chõ đồ xôi. À đây ạ, cái chõ đồ xôi ở đây đúng không ạ? Đây ạ. Đây, chõ đồ xôi. Ở đây chõ xôi đã bị mọt đây rồi đúng không ạ? Đây bị mọt hết rồi. Còn đây là cái bẫy của con sóc, con chuột. À, đây là cái bẫy của sóc và chuột đấy. Đây là bi đông nước này. Đây là sừng của một con thú gì đấy. Đây chắc là sừng trâu đấy, đúng không ạ? Sừng trâu. Đây còn đây là lông đuôi của sóc, con sóc. Đây đuôi của sóc. Bởi vì là ngày xưa ở cái bản Giang Mỗ này thì rất là nhiều thú rừng. Trong cái con đường Tây Tiến ngày xưa những cái người lính đã đi thì hồi đấy chắc chắn sẽ còn rất nhiều các cái thú rừng và sẽ còn là rừng hết. Nên là cha ông của chú Thưởng đã săn bắn, đã sống ở đây, và những cái gì mà họ săn bắn trong cái quá trình của họ sống ở đây thì họ đều để lại ở trên cái ngôi nhà này để cho con cháu. Nhà mình sống ở đây đã 3 đời ở đây, là chú là đời thứ 3 đúng không ạ? Mình là đời thứ 3 đấy. Vâng. Căn nhà của mình chắc là cổ nhất của bản luôn. Đấy, là hầu như là cổ nhất.
làng này còn mỗi là gia đình ngôi nhà cổ là ông bà để lại cho. Đây là nhà chú Thưởng, là cái nhà cổ nhất trong cái bản Giang Mỗ này. Và nếu các bạn mà có đi theo con đường Tây Tiến như chúng tôi, tìm lại con đường Tây Tiến ngày xưa thì hãy ghé vào đây. Cháu hỏi một chút là bọn cháu bây giờ đang đi theo cái con đường Tây Tiến của đoàn quân Tây Tiến khi xưa ấy. Cái đoàn quân Tây Tiến ngày xưa mà họ đi từ ngoài dốc Cun ấy, sau đi vào Thung Nai, sau đó đi lên Mai Châu, sang bên Sầm Nưa, lên Lào ấy. Thì cái hồi mà đoàn quân Tây Tiến họ đi ấy, cách đây 70 năm rồi, thì chắc là hồi đấy chú còn bé hoặc là chú chưa sinh đúng không ạ? Thế nên chú có nghe kể gì về cái bố mẹ mình hoặc cha ông mình kể gì về cái đoàn quân đấy không? Có các cụ nó vẫn kể. Dạ. Cái đoàn là quân Tây Tiến này cũng hùng mạnh lắm, đi dọc đường Bình Thanh này, Vâng, lên chợ bờ nhà Suối Rút này, đúng rồi ạ. lên đằng Điện Biên đấy. Nên các cụ kể thế đấy. Thế ạ. Đấy, như vậy là chúng tôi đã đi tìm lại đúng con đường Tây Tiến ngày xưa rồi. Và chính xác là những cái địa danh mà chúng tôi ghé qua ngày hôm nay thì cách đây hơn 70 năm những người lính Tây Tiến cũng đã đi ghé qua. Người Mường ở Giang Mỗ nói riêng và cả cái xứ Mường ở Hòa Bình nói chung thì họ đều rất là hiếu khách. Khi mà ai đến nhà thì cũng sẽ mời cơm, mời rượu và đặc biệt là rượu. Tuy nhiên hôm nay thì chú Thưởng rất muốn mời tôi một chén rượu chuối này, nhưng mà hôm nay tôi đang phải lái xe nên là tôi không thể thử được cái hôm nay tôi không thể uống cùng với chú Thưởng được. Nhưng mà trước đây thì tôi đã uống rượu chuối rồi ở ngay cũng chính căn nhà của chú Thưởng này và rất là ngon. Và chính vì thế mà các bạn khi mà ghé qua đây thì ngoài việc khám phá các món ăn thì hãy thử một lần uống rượu chuối, ngồi trên mái nhà của người Mường cùng với họ nói chuyện để tìm hiểu những cái giá trị văn hóa còn lại rất là quý giá. Hơn 70 năm trở về trước, những người lính Tây Tiến đã thực hiện cuộc hành quân ấy chỉ với cơm, ngô, khoai, sắn, rau rừng mà không hề có bất cứ một loại phương tiện, động cơ nào hỗ trợ. Còn chúng tôi hôm nay di chuyển cùng người bạn Grab với động cơ xăng, 4 bánh, dẫn động cầu sau. Con đường dọc sông Đà ở Bình Thanh có mặt đường nhỏ, hẹp, đầy sỏi đá, bùn lầy và những hố sâu. Với sự quyết tâm, Việt Nam Road Trip đã và đang đi theo con đường của đoàn quân không mọc tóc. Một con đường gian nan vất vả nhưng cũng tràn đầy cảm xúc và tự hào. Vậy là Việt Nam Road Trip chúng tôi đã kết thúc ngày đầu tiên của hành trình đi theo dấu đoàn quân Tây Tiến ở tại bến Bình Thanh của tỉnh Hòa Bình. Thì ngày xưa đoàn quân Tây Tiến hành quân từ cái điểm đầu tiên là dưới chân dốc Cun đi vào tới tận đây, và họ đi theo cái đường men ở dưới lòng sông Đà bây giờ và đi lên suối Rút. Tuy nhiên chiếc xe Toyota Grab của chúng tôi không thể bơi như những chiếc thuyền được. Chính vì thế mà chúng tôi phải quay ngược trở lại dốc Cun, đi theo đường 6 mới đến cái điểm suối Rút là cái điểm tiếp theo của đoàn quân Tây Tiến, kết thúc ngày thứ nhất. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào ngày thứ hai của cuộc hành trình theo dấu đoàn quân Tây Tiến, hay còn gọi là theo dấu đoàn quân không mọc tóc.